Lincoln Nautilus 2024 vừa được giới thiệu ở triển lãm Detroit Auto Show, và nó sẽ được bán ra vào đầu năm 2024 với hai hệ chuyển động khác nhau. Lincoln Nautilus 2024 sẽ được bán ra tại Bắc Mỹ với mức giá khởi điểm 50.415 USD tương đương 1 tỷ 192 triệu. SUV hạng sang này được sản xuất tại nhà máy lắp ráp Chang'an Hàng Châu ở Trung Quốc. Phần đầu của Lincoln Nautilus 2024 nổi bật với đèn pha LED thanh mảnh được nối với nhau bằng một thanh chiếu sáng cắt ngang logo Lincoln phát sáng. Chúng cùng với đèn hậu LED có chuỗi ánh sáng được dàn dựng sẵn được gọi là Lincoln Embrace. Lincoln Nautilus 2024 được trang bị bộ la răng hợp kim đường kính từ 19 đến 22 inch và có chiều dài 4.907mm, chiều dài cơ sở 2.901mm. So với đời cũ, SUV này dài hơn 81mm và chiều dài cơ sở tăng thêm 51mm. Bên trong khoang cabin, phía sau vô lăng đáy phẳng của Lincoln Nautilus 2024 là màn hình lớn 48 inch trải dài gần như toàn bộ bảng điều khiển. Trong khi đó, màn hình thông tin giải trí kích cỡ 11 inch, bộ chuyển số dạng phím đàn piano. Đồng thời, nó còn được trang bị vô lăng có sưởi, ghế trước có sưởi và thông gió, bộ sạc điện thoại thông minh không dây và hệ thống âm thanh 10 loa. Các biến thể cao cấp hơn, thậm chí còn có cửa sổ trời toàn cảnh bằng kính và cửa sổ chỉnh điện rảnh tay. Các tùy chọn khác bao gồm ghế trước chỉnh điện 24 hướng, hàng ghế thứ hai có sưởi và hệ thống âm thanh Rever Altimer 3D 28 loa. Khách hàng cũng có thể nhận được hộp mùi hương để biến nội thất thành một nơi thư giãn, với sự pha trộn sắc nét của hoắc hương thơm và dấu vết của hoa tím tươi. Về khả năng vận hành, Lincoln Nautilus 2024 sử dụng động cơ 4 xi lanh tăng áp dung tích 2 lít. Động cơ này sản sinh công suất tối đa 250 mã lực và mô men xoắn cực đại 372 Nm. Hộp số tự động 8 cấp và hệ dẫn động 4 bánh tiêu chuẩn. Thứ hai là hệ chuyển động hybrid thay thế động cơ V6 tăng áp kép dung tích 2.7 lít. Hệ chuyển động này gồm động cơ tăng áp 2 lít và động cơ điện. Cả hai sản sinh tổng công suất 310 mã lực nhưng mô men xoắn không được hé lộ. Hộp số tự động vô cấp CVT. Nautilus được cung cấp hệ thống lái bán tự động Blue Cruiser.